Màn đêm trên bầu trời Thái Bình Dương sẽ tan bởi tiếng động cơ B-52. Ở dưới mặt đất, những network lách cách trong rừng sâu. Hai thế giới, hai chiến tuyến, cùng hướng về một Việt Nam đang cháy bỏng khát vọng. Cuộc chiến không chỉ trên mặt đất, mà còn trong lòng đất. Sau Gulf of Tonkin Resolution tháng 8 năm 1964, một nghị quyết của Quốc hội Mỹ cho phép Tổng thống Johnson leo thang can thiệp quân sự. Bánh xe chiến tranh bắt đầu lăn nhanh hơn trên giải đất hình chữ S. Khi chiến tranh lạnh lan tới châu Á, Washington sợ rằng nếu miền Nam sụp đổ, cả khu vực sẽ đổi màu theo hiệu ứng domino. Washington tin rằng phải giảm ý chí và năng lực của miền Bắc, thì chiến trường miền Nam mới có thể xoay chuyển. Những phân tích nội bộ trong Pentagon Papers, bộ hồ sơ mật của Bộ Quốc phòng Mỹ được tiết lộ năm 1971, đã phơi bày một sự thật. Áp lực chính trị đối với Hà Nội là mục tiêu thật sự đứng sau tiếng bom. Và rồi, chiến dịch Rolling Thunder sấm rền chính thức bắt đầu. Hàng triệu tấn bom đạn trút xuống miền Bắc Việt Nam. Nhưng ngay lúc đó, dưới những tán lá Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh được mở ra. Không ồn ào, nhưng bền bỉ, như mạch máu của một dân tộc quyết không chia cắt. Một bên sức mạnh khoa học tối tân của thế kỷ 20. Một bên những con người dám lấy thân mình lấp hố bom. Sấm rền có khiến ý chí tắt lịm, hay lại thắp lên một huyền thoại bất diệt mang tên Trường Sơn. Chiến dịch Rolling Thunder bắt đầu từ ngày 2 tháng 3 năm 1965 đến ngày 2 tháng 11 năm 1968. Một chiến dịch không quân kéo dài hơn 3 năm rưỡi, bao gồm hàng chục nghìn phi vụ ném bom xuống miền Bắc Việt Nam. Mục tiêu của Rolling Thunder 1965 đến 1968 được ghi trong các báo cáo của Bộ Quốc phòng Mỹ. 3 điểm cốt lõi. 1. Củng cố tinh thần miền Nam. 2. Ngăn chặn chi viện từ miền Bắc. 3. Làm suy giảm năng lực chiến tranh của Hà Nội. Còn kỳ vọng làm đối phương nản chí là một niềm tin chính trị được ấp ủ từ Nhà Trắng. Những dòng chữ đó không phải ác ý cá nhân, mà là một phần trong chiến lược chiến tranh lạnh, ngăn chặn hiệu ứng domino, giữ vững ảnh hưởng ở châu Á. Vì thế, bom Mỹ đánh vào cầu cống, nhà ga, khu công nghiệp, đập thủy lợi, và đặc biệt là tụ điểm chi viện cho miền Nam. Những quả bom ấy được kỳ vọng sẽ khiến đối phương phải chùn bước. Nhưng chính lúc sức mạnh công nghệ phủ bóng, thì tinh thần toàn dân là pháo thủ lại bùng lên. Miền Bắc dựng lên một vành đai phòng không nhiều tầng, tên lửa SA-2, MiG-17, MiG-21, phần lớn tên lửa phòng không và radar cảnh giới, được viện trợ từ Liên Xô và Trung Quốc, tạo nên lưới lửa phòng không được xem là dày đặc nhất châu Á thời điểm ấy. Và hàng vạn khẩu pháo cao xạ được vận hành bởi dân quân, học sinh, công nhân. Một cựu phi công Mỹ, trong báo cáo giải mật của Cơ quan An ninh Quốc gia năm 1971, đã viết: Hà Nội là một trong những nơi nguy hiểm nhất với phi công Mỹ trên thế giới. Không phải vì vũ khí quá hiện đại, mà vì quyết tâm không chịu khuất phục phía dưới tầm bom. Trong mỗi lần bom trút xuống, không chỉ có người Việt ngã xuống. Những phi công Mỹ bị bắn rơi giữa bầu trời xa lạ, cũng mang theo nỗi hoang mang về một cuộc chiến, mà chính họ nhiều khi không hiểu vì sao phải chiến đấu. Chiến tranh luôn lấy đi quá nhiều của tất cả các phía. Đối với người dân, chiến tranh không phải diễn ra ở xa. Chiến trường ở ngay trong sân nhà mình. Những hầm trú ẩn mọc lên khắp nơi, từ trường học, nhà máy, cho đến dưới gốc đa đầu làng. Trong mỗi hầm trú ẩn ấy là một trái tim đang thầm cầu mong bình yên. Bom đạn có thể phá tan mái nhà, nhưng không phá nổi mái che của niềm tin. Chỉ trong 3 năm rưỡi, không quân Mỹ đã thực hiện hơn 300.000 phi vụ ném bom, thả xuống miền Bắc hơn 864.000 tấn bom đạn, gần bằng toàn bộ lượng bom Mỹ từng ném xuống Thái Bình Dương trong Thế chiến II. Nếu sấm rền là báo tố từ trên cao, thì Trường Sơn là mạch nước ngầm âm ỉ, chảy qua lòng đất và không bao giờ cạn. Những báo cáo hậu cần của Đại tướng Võ Nguyên Giáp năm 1967 từng miêu tả tuyến đường này như một cơ thể sống. Chảy máu ở đâu phải cầm máu ngay ở đó. Ngay từ năm 1959, đoàn 559 đã mở ra vô số nhánh đường vượt Trường Sơn qua Lào và Campuchia. Từ đường bộ xuyên rừng, đường sông len suối, đến cả đường ống dẫn dầu xuyên đá xuyên núi. Đến năm 1975, tuyến ống ấy đã dài hơn 1.400 km.
chuyển hàng trăm nghìn mét khối xăng dầu, xuyên qua rừng núi khốc liệt. Chính cấu trúc phân tán đó khiến mọi nỗ lực cắt mạch tiếp tế đều trở nên vô vọng. Những người tạo nên kỳ tích ấy là những chàng trai cô gái 18 đôi mươi, không súng trong tay, chỉ có cuốc xẻng, võng tăng và một niềm tin không gì lay chuyển. Trong những trang nhật ký được lưu giữ của các cô gái thanh niên xung phong, thường có một ước nguyện giản dị mà cháy bỏng. Dù có ngã xuống, con đường này hãy còn tiếp bước. Một thế hệ chấp nhận lùi lại, để Tổ quốc tiến lên. Và trên con đường ấy, xe đạp thổ trở thành biểu tượng. Không động cơ, không thép bọc, chỉ dựa vào đôi bàn tay và đôi chân người Việt. Có chiếc chở được đến 300 kg hàng hóa, đập tan mọi giới hạn về thể lực con người. Chiếc xe tưởng chỉ dành cho đường làng, bỗng trở thành xe tăng thầm lặng trên dãy Trường Sơn. Nhưng phía sau mỗi chuyến hàng thông suốt ấy là vô số hiểm nguy rình rập, bom rơi, sốt rét, thú dữ và nỗi nhớ nhà luôn âm ỉ trong tim. Theo nhật ký liệt sĩ Nguyễn Văn Thạc, mãi mãi tuổi 20 anh đã viết: nếu tôi ngã xuống, xin bạn đừng khóc, vì tôi ngã xuống cho ngày mai bạn mỉm cười. Ở nhiều nơi, người dân và bộ đội như một gia đình. Những quả bom bi được nhặt về, mài thành dao, thành nông cụ. Chiến tranh có thể cướp đi mùa màng, nhưng không thể cướp mất cuộc sống. Bom phá được đường, thì lại có người lấy thân mình lấp đường. Một đêm yên tĩnh hôm nay, đôi khi được trả bằng cả tuổi thanh xuân của ai đó. Trên Trường Sơn, mỗi con người là một nốt nhạc của sự sống, cất lên giữa dàn đồng ca của chiến tranh. Có những khúc ca hóa thành huyền thoại. Nguyễn Viết Xuân hét vang giữa bom đạn, nhằm thẳng quân thù mà bắn. Hay 10 cô gái ngã ba Đồng Lộc, nằm lại vĩnh viễn giữa tuổi thanh xuân, để con đường được thông suốt thêm một đêm. Không ai trong số họ muốn trở thành biểu tượng. Họ chỉ muốn làm tròn phần việc của mình, rồi trở về nhà, ăn bát cơm mẹ nấu. Bom đạn tạo hố sâu trên đất, nhưng không tạo nổi hố sâu trong trái tim hướng về ngày thống nhất. Chiến dịch Rolling Thunder đã gây tổn thất nặng nề cho miền Bắc. Nhưng cái mà Mỹ muốn phá hủy nhất ý chí lại trở nên cứng hơn cả thép. Trong một đánh giá của Bộ Ngoại giao Mỹ năm 1970, xuất bản dưới cái tên The Limits of Air Power, chính giới quân sự Mỹ phải thừa nhận, sức mạnh không quân không thể khuất phục ý chí của một dân tộc. Giới quân sự Mỹ khi đó cũng bị ràng buộc nghiêm ngặt, không được đánh cảng Hải Phòng, không đánh sát biên giới Trung Quốc, và gần như không tấn công hệ thống điện của miền Bắc. Những giới hạn đỏ này khiến hiệu quả chiến dịch không như kỳ vọng. Đó không phải thất bại của công nghệ, mà là bài học vượt ngoài mọi lý thuyết chiến tranh. Trường Sơn đã chứng minh một sự thật đơn giản. Chiến tranh không phải phép tính bom đạn, mà là phép thử bản lĩnh của con người. Phá hủy vật chất không đồng nghĩa với chiến thắng một dân tộc. Hơn 2 vạn km đường mòn ấy, một mạng lưới giao thông đan xen, không phải một con đường duy nhất, mà là hơn 20.000 km đường bộ, đường sông và đường ống, ôm lấy cả dãy Trường Sơn như vòng tay của Tổ quốc. Được khắc bằng mồ hôi, nước mắt và cả máu thịt của những người trẻ Việt Nam. Ngày hôm nay, trên mỗi cây cầu, mỗi cung đường, mỗi đoạn quốc lộ bình yên, ở đâu đó vẫn còn những nấm mộ không tên. Họ không trở về, nhưng đất nước đã trở về với chính mình. Sự trở về ấy đôi khi được đánh đổi bằng việc không thể gọi tên người nằm lại. Nhưng đó mới chỉ là chương mở đầu của cuộc đối đầu ý chí. Họ chiến đấu không phải để tôn thờ chiến tranh, mà để ngày nay chúng ta được sống trong hòa bình. Để con cái chúng ta không phải bước tiếp con đường máu lửa ấy. Tiếng bom dội xuống miền Bắc chưa phải điểm kết thúc của cuộc chiến. Nó chỉ là khởi đầu cho một cú chấn động toàn cầu. 1968, Tết Mậu Thân. Một đêm giao thừa biến thành bản lề của cuộc chiến hiện đại. Những bản tin truyền hình mang chiến tranh vào từng phòng khách ở Mỹ, khiến cuộc chiến không còn nằm ở Việt Nam, mà trở thành một cuộc khủng hoảng niềm tin ngay trong lòng nước Mỹ. Ai thắng, ai thua, và cái giá của bước ngoặt ấy thuộc về ai. Tập 9, Bước ngoặt Mậu Thân 1968, cú đấm thay đổi cuộc chiến. Hẹn gặp lại trên Tâm Linh Kỳ Mộc.